với công thức Multicare đa tác động, chăm sóc áo quần toàn diện và ngát hương cả ngày dài. Nước giặt Comfort.
được chúc mừng đội tuyển pháo hoa Đà Nẵng Việt Nam với phần trình diễn thật ấn tượng. Congratulations to Team Da Nang Vietnam for an impressive performance. Kính thưa quý vị, khi đến tham dự lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng Việt Nam DIFF, chúng ta không chỉ được chứng kiến những phần trình diễn pháo hoa rực rỡ trên bầu trời thành phố biển Đà Nẵng xinh đẹp, mà còn được ngắm nhìn những tiết mục trình diễn nghệ thuật vô cùng sôi động và hấp dẫn đến từ những nghệ sĩ Việt Nam hàng đầu cũng như là những nghệ sĩ hàng đầu quốc tế. Ladies and gentlemen, coming to the Da Nang International Fireworks Festival, guests and tourists will not only admire the eye-catching and unique fireworks, but also enjoy the elaborating and special art performances from the talented artists of Vietnam and the world. Sân khấu này sẽ là nơi đầu tiên ca khúc Cánh chim Phượng Hoàng, một ca khúc tôn vinh vẻ đẹp của người phụ nữ Việt Nam được trình diễn. And this stage will be the first place where the song Phoenix Wings, a new composition honoring the beauty of Vietnamese women, will be performed.